Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách làm món bánh tráng nè, cực kỳ giòn luôn, cùng với mè và trứng. Thơm béo ngon, dễ làm lắm, cùng với cái bí quyết mà giúp cho cái vỏ bánh tráng á nó mỏng nè ha. Mà mình rán ở trên chảo nó cũng dễ nữa, nó mỏng tên luôn á. Giòn rụm, cuộn cùng với đường, muối mè, thơm và ngon. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video ha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây khoảng chừng 80g bột mì đa dụng là 5 muỗng canh á. Bên đây thì mình có 4 muỗng canh đường. Tiếp theo thì mình có mè đen, 2 cái trứng gà hơi lớn chút, muối, vặn ống vani. Bên đây thì mình có đậu phộng, mình rang sẵn, đậu phộng rang và mè rang luôn nha, hai loại vô trong cái muối mè cho nó thơm. Dầu ăn thì mình dùng khoảng 100g. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy 2 cái trứng gà nè, mình cho vào trong cái tô lớn. Trứng gà thì hơi lớn một chút nha, để cho cái phần bột của mình nó mới đều, nó sẽ mịn hơn, nó không có bị quá khô quá. Khuấy cho trứng nó tan ra. Tiếp theo thì các bạn cho vào đây 3 muỗng canh đường, mình chừa lại muỗng canh, một chút nữa mình sẽ cho vào trong cái phần đậu phộng và mè. Cho vô chút muối, mè đen cho vô luôn nha, ống vani hoặc là các bạn dùng dạng nước thì mình dùng nửa muỗng cà phê. Trộn đều hỗn hợp lên cho nó quyện đều. Dầu ăn mình cũng cho vô luôn. Còn nếu mà thích thơm hơn, béo hơn thì các bạn thay bằng bơ ha. Bơ thì nó thơm và nó béo hơn dầu. Trộn đều một cái rồi bây giờ mình múc bột mình cho vô từ từ. Cái lượng bột này có thể là ít hơn hoặc là nhiều hơn, cũng tùy theo cái trứng mà các bạn dùng á. Nếu mà cái trứng gà nó lớn thì nó hút cái bột nhiều hơn. Mình cứ cho vô từ từ vậy nè. Trộn cho hỗn hợp của mình nó quyện đều, mình không có cần phải rây đâu. Trộn từ từ cho nó quyện. Sau khi hỗn hợp bột mà nó quyện hết rồi thì các bạn thấy cái bột của mình nó sẽ hơi lõn lõn ha, nó đừng có quá đặc quá ra cái bánh một chút nữa mình ép nó không được mỏng, mà lỏng quá thì nó cũng không ngon. Nó vừa vừa vậy là được à. Và để yên khoảng 10 phút cho bột nở. Quay qua đây thì mình đi đập dập cái phần đậu phộng mình rang sẵn á, đập cho nó dập nhỏ nhỏ ra để trộn cho nó đều. Một chút nữa mình cuộn vào trong cái bánh tráng, nó sẽ giòn ngon. Một muỗng canh đường còn lại nè, cho hết đậu phộng vô luôn ha. Rồi các bạn cho mè vô luôn. Mình dằn thêm chút xíu muối nữa rồi cái mình trộn đều lên để có được cái hỗn hợp đường muối mè. Rồi bây giờ khuấy đều cái tô bột lên nè. Nếu mà có hơi đặc thì các bạn cho thêm muỗng canh nước. Rồi cái mình khuấy đều lên, tại vì bột nghỉ nó sẽ hơi nở một chút á. Dụng cụ để ép cái bánh tráng thì mình có đây một miếng giấy chống dính và một cái khuôn có cái mặt phẳng vậy nè. Chảo nóng, mình thoa chút xíu dầu ha. Múc bột cho vào giữa nè. Một lần múc vậy là khoảng 2 muỗng canh á. Các bạn sẽ cho cái miếng giấy lên, rồi cái mình đè dẹp xuống. Đây là cái cách làm mà mình thấy vừa đơn giản mà cái bánh tráng nó mỏng nữa. Để chút xíu ha, cho nó vàng đều, cái mình hãy dỡ cái miếng lên. Bây giờ mình thấy nó vàng rồi nè. Các bạn sẽ lấy cái miếng giấy này ra để cho cái mặt bánh ở bên dưới nó giòn. Đó, mỏng ngon nè, vàng đều giòn rụm luôn. Có thể nướng hai mặt nếu như thích giòn hơn, còn không thì nướng một mặt thôi. Lấy ra thì trong lúc còn nóng các bạn cuộn lại liền ha, không thôi là nó nguội, nó sẽ bị giòn và nó bể bánh á. Để qua một bên. Tiếp tục mình cũng cho cái phần bột vô trong ở giữa của cái chảo. Rồi cũng làm tương tự, đè nó xuống nhẹ thôi à, là cái bánh tráng tự động nó sẽ dẹp và nó mỏng ra xung quanh. Mình nướng một chút cho nó vàng đều và cái tháo miếng giấy ra. Nhìn hấp dẫn ha. Màu vàng ươm tự nhiên từ trứng nè, có mè nữa, nhìn nó cũng bắt mắt hơn. Cứ lấy bánh ra thì các bạn cuộn lại. Còn nếu mà làm không kịp, các bạn có thể cuộn cái miếng bánh ở trên cái chảo luôn nha, cho nó nóng. Tại vì nếu mà nguội nó giòn và nó bể bánh đó. Mình cuộn được bao nhiêu đây nè. Vừa giòn ngon và thơm nữa. Có trứng thì nó béo ha. Ở trong bột có dầu ăn nè, có đường, độ ngọt, độ thơm cũng vừa. Hấp dẫn mà ngon miệng nữa. Giòn và thơm, ăn vào phần đậu phộng á, nó giòn giòn nè, có mè nữa. Ngọt lắm. Trong bột mình đã cho đường rồi, nó cũng ngọt sẵn rồi đó. Ăn thêm đường muối mè nữa cho nó lạ miệng.
Còn ngoài cái cách cuộn đường muối mè thì các bạn ăn bánh tráng không cũng ngon luôn ha. Hoặc là mình cho thêm chút xíu dừa sợi lên, ăn lạ miệng lắm, giòn rụm luôn. Cái phần mà nó càng vàng á là nó càng giòn nha, còn các bạn làm mình nướng nó chưa được vàng lắm á thì nó sẽ dẻo và nó mềm. Thích dẻo mềm thì mình nướng hơi thôi, còn thích giòn rụm thì mình nướng cho nó vàng. Đầu thì mình sẽ làm cái món bánh đa hay là bánh tráng mè. Thì mình chuẩn bị đây là 100g bột năng hay là bột mì tinh. Thì 100g mình lường bằng cái chén nè. Và 200g bột gạo. Bột gạo này thì mình cũng lường bằng chén là một chén dung. 2 phần bột gạo, 1 phần bột năng. Bột gạo này các bạn dùng loại mịn hoặc là loại to đều được hết. 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh mè đen 20g, 300ml nước lọc, 200ml nước cốt dừa để cho cái bánh của mình nó béo ngon. Rồi mình cho hết một chén dung bột gạo vô trong thau, nửa chén bột năng hay là bột mì tinh, 1 muỗng cà phê muối để cái bánh của mình nó đậm đà, dặn thêm 1 muỗng canh đường cho nó ngon hơn. Cho hết vào đây 200ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa này của mình thì nó béo lắm. Thêm 300ml nước nữa thì mình dùng tổng cộng là 500ml nước. Cả nước lọc và nước cốt dừa luôn. Nếu các bạn không ăn nước cốt dừa thì thay bằng sữa tươi không đường. Mình khuấy cho cái phần bột này nó tan đều. Thì mình sẽ để đây cho bột nó nghỉ. Thì cái thời gian bột nó nở là khoảng từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng để bánh nó ngon. Sau khi mình để được 2 tiếng đồng hồ thì bột lúc này nó lắng xuống dưới đó các bạn. Mình sẽ cho hết cái phần mè đen vô đây. Rồi mình sẽ quậy bột lên nè. Nó lắng xuống á. Bột càng lâu thì cái bánh của mình nó càng ngon ha. Nó có cái độ dai và giòn. Quậy đều bột lên. Mình quậy bột xong rồi. Bây giờ bắt đầu mình chuẩn bị đi đổ bánh nè. Mình sẽ dùng bằng cái chảo. Để lửa thiệt là nhỏ. Múc bột vô chảo, tráng một lớp đều, giống như là mình tráng bánh cuốn vậy đó. Mà cái bánh tráng thì nó sẽ có cái độ dày hơn bánh cuốn. Mình tráng cho nó dày lên và nó phủ đều hết cái chảo. Các bạn nhớ để lửa nhỏ. Rồi mình tráng xong một lớp rồi nè, mình đậy nắp lại chờ khoảng 1 đến 2 phút. Khi mà mình thấy cái hơi bánh nó lên nhiều nè, cái bánh lúc này nó trong rồi nè các bạn, nhìn thấy nó trong thì mình dỡ nắp ra ha. Và mình để chút xíu nữa cho bánh nó chín hoàn toàn. Thì bánh các bạn thấy nó trong và nó không còn cái bột nữa, là bây giờ bánh nó chín rồi. Đây cái bánh của mình nè, chóc lóc luôn. Nếu như không đổ bằng chảo thì các bạn đổ bằng nồi hấp hơi. Mình tráng bằng dĩ. Rồi mình sẽ để ra trong cái xị tre hoặc là cái xị gỗ, cái gì mà cho nó thoáng hơi á. Rồi tiếp tục mình đổ tiếp cái thứ hai, cũng tráng đều một lớp. Bánh này nếu đúng thì người ta sẽ tráng bằng cái khuôn vải giống như là bánh cuốn vậy đó, hấp hơi. Mà mình làm bằng chảo thì nó sẽ nhanh và tiện nữa. Bánh nó trong, bột nó không dính, có nước cốt dừa đó các bạn, nên cái bánh của mình nó chóc lóc à. Rồi lấy ra mình úp lên trên cái xịa để cho nó bay hơi bớt. Rồi mình tráng tiếp. Mình tráng xong hết những cái bánh rồi thì bây giờ mình trải nó ra mình đi phơi nắng. Nếu các bạn có những cái xịa tre hoặc là những cái vỉ bằng tre thì mình để lên mình phơi. Còn không thì hôm nay mình phơi trên cái bàn nè, cái mặt bàn mình vệ sinh cho nó sạch rồi mình phơi. Mình sẽ phơi nắng để cho cái bánh của mình nó khô ráo lại á. Và các bạn nhớ cái bề mà ướt thì mình để lên trên, cái bề khô mình để xuống dưới để nó không bị dính cái bàn. Rồi mình sẽ phơi nắng khoảng 1 ngày ha, tùy theo nhiệt độ nữa. Sau khi mà mình phơi 1 ngày nè, từ buổi trưa tới chiều là nó khô rồi đó các bạn, nắng cũng nhiều á. Thì nó cái bánh nó khô và mình thấy nó khô, nó mềm, nó không có bị giòn ha. Nếu mà đừng có phơi nhiều quá là cái bánh nó giòn. Mình cảm thấy nó phơi nó khô vậy là được rồi nè. Nếu các bạn để lâu hơn thì mình phơi khô hơn chút. Và có nước cốt dừa thì mình chỉ ăn khoảng vài ngày thôi, không thôi cái bánh của mình nó bị hôi dầu. Có thể để tủ lạnh thì mình ăn được khoảng chừng 10 ngày. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi nướng cái bánh này ăn. Mình sẽ nướng bằng bếp ga.
Nếu các bạn có than á, thì đốt than nướng. Hôm nay thì nhà cũng hết than rồi nên nướng bằng bếp ga, để lửa nhỏ, mình nướng từ từ. Đó, cái bánh nó phù lên rồi đó các bạn, đè nó xuống cho nó không có phù lên, để nó bằng. Nướng cho nó vàng đều là nó chín à. Rồi xong mình nướng được 2 cái bánh này các bạn, nướng nó vàng đều vậy là nó chín rồi. Đây bánh của mình, giòn gụm luôn, giòn gụm luôn á, có cái mè mè, nó nhìn nó đen đen, nhìn rất là hấp dẫn. Đó, cực kỳ giòn luôn ha. Bánh đa mè hay là bánh tráng mè, nước cốt dừa. Bánh này mình nướng mình ăn không vậy nè, nó giòn, nó giòn rậu rậu luôn các bạn, giòn rụm luôn á, ăn rất là ngon. Hoặc là mình ăn chung với gỏi á, mình ăn cũng ngon nữa. Rồi nếu các bạn có thích bánh tráng mè của mình thì mời các bạn hãy vào bếp để làm thử và thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ mình, và chia sẻ video để bạn bè ai cũng biết cái món bánh tráng mè làm thật là dễ dàng với cái chảo chống dính mà thôi. Xin cảm ơn các bạn, xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.